Xin chào các bạn đã đến với Nhật Ký Forex. Thì tuần này mình sẽ làm cái video nhận định thị trường Bitcoin, vàng và một số cặp tiền về Forex. Thì đầu tiên thì chúng ta sẽ đến với cái đồ thị của BTC. Thì đầu tiên chúng ta sẽ nhìn vào biểu đồ tuần của BTC. Thì hiện tại là theo biểu đồ tuần của BTC thì mình thấy cấu trúc của biểu đồ tuần, khung tuần của BTC vẫn là một cấu trúc tăng. Thị trường của khung tuần đi như thế này. Và đây là cái đáy, cái key level quan trọng của khung tuần là BTC theo khung tuần là vẫn là một cấu trúc tăng. Nên giá đã phản ứng rất nhiều cây nến tại cái vùng key level quan trọng của khung tuần. Chính là vùng từ vùng giá 28.000 cho đến cái vùng giá 32.000. Đây là một vùng key level khá rộng khung tuần. Thì giá đã có 1 lần, 2 lần, 3 lần và đây là lần thứ 4 giá phản ứng với vùng key level này. Và nếu cuối tuần này mà cây nến của BTC đóng nến với cây nến như thế này thì chúng ta có một cái tín hiệu rất đẹp cho cái việc ủng hộ cho việc mua BTC, là một cây nến pin 3 rút chân tăng rất là đẹp. Sau có một lần cây pin 3 rút chân dâu dài rất là dài ở hồi tháng 6. Thì với khung tuần thì chúng ta xác nhận là BTC vẫn đang trong một xu hướng tăng. Còn đại đồ thị ở khung ngày BTC thì chúng ta đang có đồ thị khung ngày BTC đang là một xu hướng giảm. Khung ngày thì là xu hướng giảm. Thị khung ngày thì đang là một xu hướng giảm. Các bạn lưu ý là mình sẽ, khi mình nhận định, mình phân tích ấy, thì mình sẽ phân tích và nhận định rất rõ là xu hướng tăng ở time frame nào và xu hướng giảm ở time frame nào. Thì các bạn mà trade trong cái khung thời gian của cái time frame đó thì chúng ta sẽ lựa vào cái xu hướng chính tại time frame đó để chúng ta trade. Chứ mình cũng sẽ không nói chung là xu hướng của BTC tăng hay giảm, mà mình sẽ nói chi tiết là ở time frame tuần là xu hướng của BTC vẫn tăng. Đến khi nào mà giá phá được cái vùng giá 28 đến 32.000 này, giá phá qua thì lúc đó xu hướng của BTC khung tuần mới trở thành xu hướng giảm. Còn hiện tại khi giá chưa phá qua được thì xu hướng khung tuần BTC vẫn là một xu hướng tăng. Nhưng hiện tại ở xu hướng ngày thì đã hình thành cấu trúc giảm. Lý do là đã tạo được một cái đáy sau thấp hơn cái đáy trước và một cái đỉnh sau cũng thấp hơn đỉnh trước. Cho nên hiện tại ở khung ngày thì đã tạo được một cái cấu trúc giảm. Và đây là cái key level quan trọng của cái cấu trúc giảm khung ngày. Và đây là cái đáy cũ. Thì các bạn chơi thì mình nghĩ là các bạn chơi ở trong khung thời gian là khoảng H4 D1 là mình nghĩ là cái khung thời gian mà cái tỷ lệ chính xác nó cao nhất và lên nó ít nhiễu nhất. Thì bây giờ chúng ta sẽ quay về cái đồ thị ở time frame H4, chúng ta xem cấu trúc của thị trường time frame H4 như thế nào. Thì chúng ta có thể là lựa chọn cánh sell hoặc cánh buy theo cái cấu trúc H4 mà là cái cấu trúc chính chúng ta sẽ lựa chọn chơi. Còn cấu trúc tuần và cấu trúc D1 chúng ta sẽ nắm được cái xu hướng của cấu trúc đó để chúng ta lựa chọn cái vùng TP và SN cho hợp lý. Nếu xu hướng của H4 mà cùng chiều với cả xu hướng của D1 thì chúng ta sẽ có một cái lệnh buy tốt hơn nhiều. Còn nếu xu hướng của H4 mà tăng mà D1 chúng ta là xu hướng giảm thì chúng ta có thể TP ở cái vùng bán mạnh tại khung ngày để đảm bảo cái sự an toàn cho cái lệnh đấu thắng. Thì tại cái time frame H4 này thì giá hiện tại nó đang di chuyển như thế này. Mình chuyển màu trắng cho nó dễ nhìn nhé. Tại time frame H4 thì xu hướng của BTC đã chuyển từ giảm thành tăng. Bởi vì đây là cái key level quan trọng của cái xu hướng giảm. Và hiện tại là giá của BTC đã phá qua. Thì hiện tại là xu hướng của BTC trong khung thời gian H4 là vừa chuyển từ xu hướng giảm thành xu hướng tăng. Như vậy là chúng ta đã chơi theo cái time frame H4 này thì chúng ta hoàn toàn có thể canh buy đi theo cái time frame H4. Và chúng ta phải lưu ý là chúng ta để ý đến cái xu hướng time frame ngày của BTC. Đồ thị BTC vẫn là hướng giảm, cho nên chúng ta sẽ có một cái điểm TP
tối đa là đến cái vùng giá mà khung ngày có thể bán mạnh, đó là cái vùng giá 46.800 này. Và cái SL của chúng ta sẽ là dưới cái đáy mà tạo ra cái đỉnh cao nhất của khung thời gian H4. Thì là cái đáy này là cái vùng giá 29.000. Đấy, thì chúng ta có thể một SL an toàn với vùng giá 29.000 hoặc 28.500 và TP tối đa lên đến vùng 46.000 là mình nghĩ là một TP hợp lý và an toàn. Và còn bạn nào mà muốn một cái TP nó an toàn hơn nữa, khi chúng ta buy BTC thì chúng ta thấy cái vùng giá này. Cái vùng giá này là cái vùng giá mà rất nhiều lần là BTC đang sideways ở trong cái vùng giá này. Thì chúng ta có thể TP an toàn ngắn là đến vùng 39.000 này, thì mình nghĩ là TP nó sẽ an toàn nhất và tỷ lệ thắng cao nhất. Thì tại time frame H4 này thì chúng ta đã xác nhận xu hướng tăng và bây giờ chúng ta chỉ có canh buy BTC thôi. Và khi canh buy thì chúng ta sẽ canh buy BTC tại các vùng giá nào? Thì nhìn vào đồ thị này thì chúng ta có hai cái điểm mua nếu theo time frame H4. Đó là chúng ta mua tại cái đỉnh cũ của BTC là tại cái vùng giá 33.000 mà BTC vừa phá qua, là cái key level quan trọng của time frame giảm. Hai là chúng ta mua tại cái nơi bắt đầu cái xu hướng tăng của time frame H4, chính là cái vùng giá 29.500 này. Và nếu các bạn mà muốn nhìn thị trường rõ hơn ở trong cái khúc này thì chúng ta hoàn toàn có thể chuyển sang time frame H1 để tham khảo một cái điểm mua tốt hơn nữa ở time frame H1. Là chúng ta có thể là xem cấu trúc của thị trường time frame H1 là BTC đi như thế nào trong time frame H1 này. Thì ở time frame H1 này thì BTC đang di chuyển như thế này. Đây là cấu trúc của time frame H1 BTC. Ở time frame H1 này thì BTC cũng là một cấu trúc tăng. Chúng ta có thêm một điểm cộng nữa là tại time frame H1 và time frame H4 đang hợp lưu với nhau và đều là cấu trúc tăng. Và cái điểm mua của time frame H1 chúng ta cũng sẽ có hai cái điểm mua. Một là tại cái vùng giá 32.800, 33.000 này cùng với cả cái đỉnh cũ của H4. Thì đây là một cái điểm mua mà cả H4 và cả H1 hợp lưu. Hai là nếu BTC giảm được xuống cái vùng 32.000 thì đây cũng là một điểm mua rất tốt tại cái time frame H1. Đấy, thì chúng ta nếu mà chúng ta mua theo time frame H1 thì chúng ta có thể đặt lệnh mua ở hai điểm, một là vùng 33.000, hai là vùng 32.200 và chúng ta sẽ SL ở dưới vùng 31.500, chúng ta có thể SL khoảng 31.000 hoặc 31.200. Thì mình nghĩ đấy là một SL an toàn và chúng ta có thể buy lên. Và TP như mình đã nói trước là chúng ta có thể TP ngắn tại cái vùng giá 39.000 này thì mình nghĩ là chúng ta có một tỷ lệ RR rất cao rồi. Với cái lệnh mà chúng ta có cái SL ở dưới này, đây, chúng ta sẽ SL ở dưới vùng khoảng 31.200 và chúng ta TP lên cái vùng này. Chúng ta sẽ có một cái lệnh là tỷ lệ 1.82 thì chúng ta có thể nới cái SL ra một chút để chúng ta lấy tỷ lệ 18 thôi, là mình nghĩ là cũng đã rất ấn tượng rồi. Đấy, thì các bạn tham khảo cái xu hướng của BTC đã chuyển từ xu hướng giảm thành xu hướng tăng tại time frame H4 và H1 và chúng ta có thể thực hiện canh buy lên. Chú ý đến những cái vùng bán mạnh tại cái khung D1 là cái xu hướng ở D1 vẫn là xu hướng giảm nhưng mà xu hướng tuần lại là xu hướng tăng và chúng ta đang có cái mức giá phản ứng rất mạnh với khung xu hướng tăng của khung tuần. Và chúng ta có thể thực hiện là lệnh mua theo H4 và H1. Rồi và tiếp theo đây chúng ta sẽ sang cái đồ thị của con vàng. Thì hiện tại là theo time frame mình thì mình chơi theo time frame H4 và H1 cho nên là mình sẽ phân tích theo cái xu hướng của H4 và H1 để các bạn cũng có thể dễ dàng ra cái kèo chơi theo cái time frame này. Vì thường là một tuần mình chơi thì mình thấy là nếu mà chúng ta thay theo time frame H4 và H1 thì chúng ta sẽ có khoảng 1 đến 2 cơ hội. Đấy, thì mình nghĩ thế là vừa đủ. Chúng ta thay time frame nhỏ hơn thì nó sẽ nhiễu, có nhiều cơ hội nhưng sẽ nhiễu. Còn chúng ta nếu mà chơi trong time frame lớn hơn thì nó sẽ có ít cơ hội đi. Thì mình nghĩ là với những trader chúng ta trade thì chúng ta sẽ lên lựa chọn time frame H4 và H1
hoặc là H4D1 để chúng ta trade, thì nó sẽ đảm bảo được cái tính là cái số lượng cơ hội nó vừa đủ và cái tín hiệu lớn cũng như cấu trúc thị trường nó rõ ràng, ít bị nhiễu. Thì tại time frame H4 của con vàng này thì mình thấy là cấu trúc của thị trường đang là cấu trúc giảm. Hiện tại tại time frame H4 thì thị trường đang là cấu trúc giảm, và có hai cái vùng giá chúng ta đáng lưu ý trong time frame H4 này, chính là cái vùng giá đáy cũ này và thứ hai là cái vùng giá là cái vùng key level quan trọng của cái time frame H4. Thì giá trong thời gian vừa qua là giá đang có dấu hiệu hồi lên, nhưng mà cái nến đi rất là khó chịu và sideways rất là nhiều. Thì theo như mình nhận định thì vàng sẽ tiếp tục có thể hồi lên đến cái vùng bán của cái đáy cũ mà cấu trúc giảm nó tạo ra. Hai là mình sẽ đo từ Fibonacci. Fibonacci thì giá vàng cũng đã tiệm cận được cái vùng 0.618 và vùng 0.5. Như vậy thì là với cấu trúc của con vàng này tại time frame H4 thì giá cũng đã hồi lại được ở cái mức Fibonacci 0.618 và 0.5, cho nên là giá vàng hoàn toàn có thể thay đổi cái sẽ tiếp tục đi theo cái time frame giảm của cái time frame H4. Thì chúng ta sẽ qua cái time frame H1 để chúng ta kiểm tra xem là cái cấu trúc thị trường của time frame H1 thì thị trường di chuyển như thế nào. Thì trong cái time frame H1 này thì mình thấy thị trường nó di chuyển như thế này. Cái vùng này là cái vùng đi ngang sideways nhé các bạn nhé. Trong time frame H1 thì mình thấy là thị trường của cấu trúc của con vàng nó đang đi như thế này. Như vậy thì đây sẽ là cái vùng giá key level quan trọng của cái time frame H1. Nếu giá phá qua được cái vùng giá này thì cấu trúc của H1 sẽ chuyển thành cấu trúc giảm, là cùng hợp lưu với cấu trúc giảm của H4, thì khi đó chúng ta sẽ canh sell. Đấy, nhưng mà hiện tại thì giá đang tranh chấp ở cái vùng key level quan trọng này, và cấu trúc của M15 ở tại cái vùng key level quan trọng này thì các bạn sẽ theo dõi thêm. Thì hiện tại là mình thấy giá đã có 1, 2, 3, 4 lần phản ứng với cái vùng giá này rồi, nhưng mà cái lực tăng lên nó cũng chưa được mạnh, và cái dấu hiệu của thị trường là chúng ta sẽ lưu ý là H4 là con vàng nó đã chạm tới cái vùng Fibonacci 0.5 đến 0.618 của cái time frame giảm H4, cho nên là mình nghĩ là sang tuần con vàng này các bạn nên đứng ngoài chờ đợi. Nếu giá phá qua được cái key level quan trọng của H1 là cái vùng 1789 này thì các bạn có thể là canh giá hồi lại và sell. Còn nếu các bạn nào mà muốn một lệnh buy thì mình nghĩ các bạn là nên chờ những tín hiệu thêm, và cái TP của các bạn nên tối đa là đến cái vùng giá cũ này của các con vàng đã từng chạm tới. Đó là cái vùng giá là 1831 này, là cái TP mình nghĩ là nếu các bạn muốn canh buy thì TP ở cái vùng giá này là cái TP an toàn. Và SL thì các bạn cố gắng là lên SL ở dưới cái vùng giá này. Nếu mà chúng ta buy lên mà giá không đi theo đúng hướng của chúng ta thì chúng ta sẽ cắt lệnh và chúng ta chuyển hướng canh sell là một cái điều hợp lý và an toàn hơn rất nhiều. Hiện tại là mình nhắc lại là con vàng đang trong xu hướng H4 là xu hướng giảm, và giá đã về đến vùng Fibonacci 0.5 đến 0.618. Trong time frame H1 thì cấu trúc của vàng là cấu trúc tăng, và giá đang phản ứng với vùng key level quan trọng tại vùng 1790 đến 1795 và đang có dấu hiệu rút chân. Đấy, nhưng mà mình thấy là giá đi lên nó không được mạnh và đi xuống các cái nến đỏ nhìn cũng rất là ghê, cho nên là trong trường hợp này thì cá nhân mình sẽ đứng ở ngoài quan sát và đợi. Nếu mà giá không thể giảm nữa thì mình sẽ thực hiện một lệnh buy và TP đến cái vùng 1830, và nếu mà giá phá qua được vùng key level này thì mình sẽ chuyển canh sell, nó sẽ hợp lý. Các bạn tham khảo. Vâng, tiếp theo chúng ta sẽ đến với đồ thị của cặp GU.
Thì hiện tại là trong cấu trúc D1 của GU thì mình thấy là cấu trúc của GU nó sẽ đi như thế này. Và hiện tại thì giá đã phá qua cái key level quan trọng của cái time frame D1. GU đã chuyển từ xu hướng tăng thành xu hướng giảm ở time frame D1. Thì chúng ta sẽ tiếp tục là theo dõi thêm ở cấu trúc của time frame H4 này thì GU nó sẽ di chuyển như thế nào nhé. Tại time frame H4 thì mình cũng đang thấy đây là một cấu trúc giảm khá rõ rệt của GU ở time frame H4. Đây, H4 của GU đi như thế này. Đây, phải cấu trúc tăng chuyển đến cấu trúc giảm. Tại time frame H4 của GU thì là cũng đang tồn tại một cấu trúc giảm. Như vậy là xu hướng của D1 và xu hướng của H4 đang hợp lưu với nhau và cùng là cấu trúc giảm của cặp GU. Thì hiện tại là chúng ta sẽ canh sell GU là chính. Thì với cái cấu trúc giảm của khung H4 như thế này thì chúng ta sẽ có một cái vùng key level quan trọng, chính là cái vùng giá này. Là cái vùng key level quan trọng chính là cái vùng giá là 1.389 và cái vùng đáy cũ của cái khung time frame H4 này. Đáy cũ time frame H4 này thì mình thấy giá nó là vùng 1.38. Thì qua cái cấu trúc của thị trường cấu trúc của cái time frame D1 và cấu trúc của time frame H4 này thì mình đưa ra cái nhận định là trong tuần tới chúng ta sẽ canh sell GU. Và chúng ta canh sell thì chúng ta sẽ có hai cái điểm để chúng ta có thể canh sell. Một là cái vùng giá đáy cũ này, và hai là cái vùng giá key level quan trọng. Đây là hai cái vùng giá chúng ta có thể canh sell của GU trong tuần tới. Thì mình thử đo thử Fibonacci xem là cái đáy cũ này nó có trùng với cả cái Fibonacci không, nhưng mà mình nhìn như này mình nghĩ sẽ là trùng. Vâng, cái vùng giá của đáy cũ nó cao hơn cái vùng giá 0.618 của cặp GU. Thì vậy là mình sẽ thiên về một cái lệnh sell ở tại cái đáy cũ này với GU sẽ là cái lệnh mà có tỷ lệ là chúng ta sẽ có thể là chạm lệnh cao nhất là với cặp GU. Thì vậy là chúng ta đã tạm thời là chúng ta sẽ thiết kế một cái lệnh là chúng ta sẽ canh sell tại cái đáy của cái đáy mà cấu trúc giảm của cái time frame H4, và chúng ta sẽ xem thêm TP, chúng ta sẽ TP về đâu là hợp lý. Thì với khung D là chúng ta là khung giảm, khung tuần của cặp GU này chúng ta là một cấu trúc tăng nhé các bạn. Với tuần của GU là tăng, cấu trúc tuần là tăng, và đây là cái đáy cũ, đây là cái đỉnh cũ của GU, đây là vùng giá đỉnh cũ của GU. Và giá chưa về đến cái đỉnh cũ này thì cá nhân mình nhận định là giá trong khung ngày đang là xu hướng giảm thì nó sẽ về đến cái đỉnh cũ này, và các bạn hoàn toàn có thể canh sell một lệnh từ cái vùng giá đáy cũ của H4 và chúng ta sẽ TP về cái vùng giá của cái đỉnh cũ của khung tuần. Đấy là một TP an toàn, và chúng ta sẽ SL ở sau cái vùng giá 1.38 này. Trong trường hợp mà giá đến cái vùng giá này mà giá không đi xuống, chúng ta hoàn toàn có thể canh sell một lệnh nữa bên trên này, vì cấu trúc giảm của H4 và đây chính là cái vùng giá key level quan trọng, là cái nơi bán mạnh nhất cuối cùng của phe bán. Nếu mà cái vùng giá này không giữ được thì cấu trúc H4 sẽ chuyển thành cấu trúc tăng. Đấy, nhưng mà mình thấy là cái lực mua tồn tại để có thể chuyển đảo chiều một xu hướng từ giảm thành tăng, thì mình nghĩ là giá nó phải phản ứng đến cái vùng đỉnh cũ của khung tuần này thì giá mới tiếp tục phản ứng thì chuyển thành khung tăng được, hoặc là giá tiếp tục giảm tiếp thì chúng ta sẽ xét sau. Nhưng hiện tại thì giá chưa đến cái vùng mua mạnh, cho nên mình nghĩ là để đảo chiều một xu hướng H4 trong cái thời điểm này là chưa hợp lý. Cho nên cá nhân mình thì vẫn cứ khuyến nghị các bạn là hoàn toàn có thể canh sell tại cái vùng đáy cũ hoặc cái vùng đỉnh
cái nơi key level quan trọng cuối cùng này, và chúng ta sẽ TP an toàn đến cái vùng 1.35, cái vùng đỉnh của khung tuần. Bước tiếp theo chúng ta sẽ đến với con dầu. Thì mình thấy là trong tuần tới này con dầu cũng có khả năng sẽ có một cơ hội, một lệnh sell. Thế nên là mình sẽ cùng các bạn phân tích xem là chúng ta có thể sell dầu được hay không, và cái điểm chúng ta canh sell là ở đâu. Thì đến đầu tiên chúng ta sẽ đến với cái cấu trúc của D1. Thì hiện tại là mình thấy cấu trúc của D1 đã hình thành một cấu trúc giảm, đã tạo được một cái đỉnh sau thấp hơn và một cái đáy sau thấp hơn ở cái khung D1. Đấy, và giá đang có cái xu hướng hồi lại với lực hồi lại cũng tương đối lớn, nhưng mà cái cấu trúc thị trường vẫn là cấu trúc giảm, cho nên là mình vẫn khuyến nghị các bạn nên canh ở lệnh sell hơn là một lệnh buy. Thì chúng ta sẽ chuyển sang tham frame H4 để xem cấu trúc của thị trường đi trong tham frame 4 như nào. Thì thị trường đi trong tham frame 4 thì thị trường di chuyển như thế này trong con mắt của mình. Cái vùng giá này là đi ngang thôi. Rồi chúng ta sẽ chuyển màu trắng cho dễ nhìn. Với tham frame H4 thì thị trường cũng đang hình thành một cấu trúc giảm. Nó có một sự hợp lưu rất là đẹp ở đây, đó là cấu trúc của H4 và cấu trúc của D1 đang hợp lưu với nhau. Và đây là cái key level quan trọng của cái tham frame H4, là cái vùng giá 75 đô. Và cái đáy cũ, cái key level quan trọng của cái xu hướng tăng bị phá chính là cái vùng giá 72.3 đô. Đấy, thì với cái cấu trúc giảm của khung H4 hợp lưu cùng với cấu trúc giảm của tham frame D1 thì mình khuyến nghị các bạn là sang tuần chúng ta có thể canh sell khi có những cái dấu hiệu price action, những cái nến giảm chiều, những cái nến nhấn chìm pin 3 ở hai cái vùng này. Một là cái vùng đáy cũ, và hai là cái vùng key level quan trọng của cái tham frame H4 trong cái cấu trúc giảm, và chúng ta canh sell ở hai cái điểm này. Và các bạn nếu TP an toàn thì các bạn có thể TP đến cái vùng hiện tại như mình nhìn thấy ở cấu trúc D1 này thì giá cũng đã về đến một cái vùng mua khá là mạnh của khung tuần, chính là cái vùng đỉnh cũ của khung tuần, và giá đã về điểm mua của khung tuần rồi. Đấy, nhưng hiện tại là với cái cấu trúc giảm của cả khung ngày và khung H4 thì trong trường hợp này chúng ta lên canh sell là có cái điểm cộng hơn. Còn đâu là nếu mà thị trường phá được cấu trúc của H4 chuyển từ giảm thành tăng thì chúng ta bắt đầu mới canh buy. Nhưng trong trường hợp này thì mình nghĩ là cái xu hướng nó đang giảm thì chúng ta sẽ canh sell, nó sẽ hợp lý hơn khi có những dấu hiệu price action ủng hộ cho cái việc sell. Và chúng ta sẽ TP đến cái vùng giá mà nó đã từng phản ứng trước đây, đó là cái vùng giá 66 đô này. Đấy, thì nếu mà giá có phá qua cái vùng giá 66 đô này thì chúng ta sẽ tiếp tục canh sell khi giá hồi lại. Còn trước mắt thì chúng ta sẽ canh sell với những cái tín hiệu price action của thị trường cho tại cái vùng đáy cũ và cái vùng đỉnh key level quan trọng của tham frame H4, và chúng ta sẽ chỉ TP về cái vùng giá 66 đô này, chính là cái vùng mua mạnh của tham frame tuần. Đấy, thì mình nghĩ sẽ là một cái lệnh mà có khả năng TP nó an toàn, và sau khi giá mà có thể phá qua được cái vùng mua của khung tuần này, chúng ta sẽ tiếp tục canh sell đến những cái vùng mua tiếp theo của khung tuần. Rồi, xin chào các bạn, xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe và chúc các bạn một tuần giao dịch thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và lắng nghe hết video. Các bạn hãy đăng ký và nhấn nút theo dõi để nhận được video nhanh nhất từ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.